Mọi người không ai đặt niềm tin vào mình để mà mình có thể có một cái suất tham gia SEA Games. Chỉ là bản thân của mình tự nung nấu cái ý nghĩ đấy thôi. Có những người nghi ngờ về năng lực của mình sẽ dùng cái đó để trả lời cho họ trên sàn thi đấu. Xin chào mọi người, mình là Khổng Mỹ Phượng, mình là cựu vận động viên đội tuyển cử tạ Việt Nam. Khi mà mình còn nhỏ thì mình đã có năng khiếu, mình biết chơi tất cả các môn thể thao và mình có tham gia ở trường. Năm đó là bé nó đang học năm tiểu học thì vừa học tiếng Việt vừa học tiếng Hoa. 2 buổi thì buổi sáng đón về thì ok. Rồi cái chiều á, là tới giờ đi đón thì lại mất tiêu. Rồi bắt đầu rồi từ từ đi rước bé Phượng về, rước có mặt nhưng mà nó lại bỏ cái đi tập. Ở trên đó người ta mới xuống nói ra bé Phượng đang tập bên thể thao thì gia đình mới biết như vậy. Gia đình của mình có hoàn cảnh khó khăn và mỗi lần mà mình đi học á, thì mẹ đều phải lên trên phường, lên trên quận để mà xin cái tờ đơn để giảm học phí. Nên là sau khi mà mình nghe là đi tập có thể có một cái chút kinh phí gì đấy để hỗ trợ cho gia đình thì mình quyết định vào trong đội tuyển. Đâu có biết được là bé đi về chọn bên thể thao nữa đâu. Tại vì lúc đó kinh tế nhà cũng khó khăn. Nên là giống như có một cái suy nghĩ á, để mà giúp đỡ cho cha mẹ như thế nào. Những cái gì mình đạt được nó còn vượt xa hơn cả cái số tiền mình nhận. Và mình cảm giác được là mình đam mê cái bộ môn này, mình yêu thích nó, tìm được một cái cảm giác thật sự là rất là thích và rất là mê, rất là yêu nó luôn. Về cử tạ, cái quan trọng nhất là cái tố chất, có những động tác phối hợp rất là nhanh, nhịp nhàng. Cái ấn tượng đầu tiên nhất của các huấn luyện viên về bé Phượng thì bé Phượng rất là nhỏ nhưng mà chạy rất là nhanh. Và thứ hai là Phượng thi có một cái gì đó mình rất là thích, tức là thoải mái và tự tin. Ai cũng muốn vận động của mình đi xa. Nhưng mà tại cái môn cử tạ là cái môn rất khô khan. Nó là cục tạ bằng sắt mà. Các bạn thích cái môn đó rồi mới tính tiếp được. Càng tập thì mình nhận ra là mình càng yêu cái bộ môn này. Nó khiến cho mình trở nên tự tin hơn và có sự kỷ luật hơn. Và khi mà mình đi thi đấu đạt được thành tích của mình có câu chuyện để kể cho mọi người. Mình thấy rất là tự hào và kể cả những người thân của mình họ đều rất tự hào về mình. Mình có ước mơ một lần được đặt chân và tham dự giải đấu SEA Games. Không chỉ là dừng lại ở việc giành huy chương không. Mình muốn tạo ra những kỷ lục và mình muốn mọi người nhìn nhận và nhìn thấy sự nỗ lực vượt qua mọi giới hạn của mình. Tuy nhiên thì cái hành trình mà để cho mình thi đấu SEA Games nó không hề dễ dàng. Mình phải cạnh tranh rất là nhiều với lại những cái đàn chị đi trước của mình. Giành được huy chương vàng tổng cử thì mình mới có tên trong danh sách thi đấu. Mọi người không ai đặt niềm tin vào mình, cũng như là không có ấn tượng gì nếu như mình đặt chân đến một cái đấu trường SEA Games. Mình chọn cách im lặng và chứng minh những cái điều mà mình đang làm bằng cách là lên sàn thi đấu. Mình sẽ phải chuẩn bị rất là kỹ càng trong kế hoạch tập luyện, từng ngày, từng giờ, từng phút, từng giây mỗi khi bước vào sàn đấu. Mỗi ngày tập mình xách nót ra cần ăn những cái gì, cần phải sử dụng những cái thực phẩm nào để cho mình có thể kéo dài được cái năng suất tập luyện. Và sau khi mình tập luyện xong á, mình sẽ phải rehab cũng như là recover therapy bản thân của mình để cho mình có thể trạng tốt nhất cho những cái ngày tập luyện tiếp theo. Lịch thi đấu trước đó của ban tổ chức đưa cho mình đó chính là buổi trưa. Nhưng mà khi mà mình thi đấu rồi thì nó lại chuyển sang một cái giờ khác nữa. Nên là mình phải chạy theo cũng như là mình thay đổi cái giờ tập luyện của mình trùng khớp với lại giờ thi đấu để cho mình có cảm giác khi mà mình lên sàn. Mỗi hạng cân chỉ có một vận động viên thi đấu thôi và chỉ có phát duy nhất một huy chương thôi. Nên nếu như mà mình không hoàn thành thì mình sẽ không có cơ hội thứ hai. Và cái mà mình thấy áp lực nhất là mỗi buổi sẽ có một buổi maximum và kiểm tra thành tích của bản thân của mình. Khi mà mình thấy không tốt á, là mình suy nghĩ cả một cái đêm đấy. Và hầu như là tay chân của mình đã rã rời, rất là tê những cái đầu ngón tay vào giữa đêm á. Có thể là chỉ ngủ được khoảng 2 tiếng. Nhưng mà khi đặt chân xuống ngủ rồi, mình vẫn nằm mơ mình đang tập luyện như thế nào và tính toán những cái tập luyện nó kinh khủng đến mức mà
Một cái người tập luyện lâu năm, hơn 10 năm như mình, khi mà mình nhìn cục tạ, mình rất là sợ. Nó làm cho mình không muốn vào tạ, không muốn đụng tới cây đầu, cũng như là nhìn vào nó là mình đã muốn đi về và muốn nghỉ luôn. Nhưng mà cử tạ đối với mình nó rất là ý nghĩa. Nó là cả một cái niềm đam mê. Mình không cho phép bản thân của mình gục ngã, cũng không cho phép bản thân của mình bỏ cuộc. Mình muốn chứng minh cho mọi người thấy rằng là một cô bé, nhỏ bé như mình vẫn có thể làm được tất cả. Trọng tài gọi tên mình thì mình vẫn còn nghe đâu đấy những âm thanh ngoài kia mọi người cổ vũ, khán giả cổ vũ mình. Nhưng khi mà mình bước lên sàn đi thi đấu rồi, mình xoa phấn và mình bước vào trung tâm, chỉ có mình với lại cây đầu và 2 cái bánh tạ. Thành công rồi. Quá xuất sắc. Khi mà mình nâng được cái bánh tạ đó lên và trọng tài thổi là thành công rồi thì mình cảm nhận được là mọi sự cố gắng của mình đều được đền đáp xứng đáng. SEA Games năm đó đối với mình rất là ý nghĩa, tại vì là có ba mẹ ủng hộ cho mình, có thầy, có các bạn, cũng như là thi đấu trên chính đất Việt Nam của mình. Đó chính là cái khiến cho mình cảm thấy rất là vui, rất là sung sướng và rất là tự hào. Hiện tại mình đang là huấn luyện viên đội tuyển của cử tạ Việt Nam. Trước đây thì mình là vận động viên rồi. Bây giờ mình mang những cái điều mà mình làm trước đây, những cái kinh nghiệm của mình trên sàn đấu và kể cả trong lúc tập luyện truyền đạt lại cho vận động viên của mình. Trong cử tạ, giới hạn không nằm ở các con số trên bánh tạ. Làm thì chưa chắc được, nhưng mà nếu không làm thì chắc chắn sẽ không bao giờ được. Cái gì có trong đầu sẽ có trong tay. Mình là Khổng Mỹ Phượng và đó là cách mình vượt trên giới hạn.